Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Ngày hôm nay, Thanh Trần cùng với thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A lại một lần nữa được gặp và được nói chuyện, được tám với nhau trên trời dưới đất, ngoài sông ngoài biển. Bây giờ chúng ta sẽ được gặp khách mời của chúng ta. Xin mời. Xin mời chị giới thiệu về bản thân ạ. Dạ chào mọi người, em tên là Linh, em nghề nghiệp hiện tại là nhân viên văn phòng. Em kết hôn được 2 năm rồi và có một bé trai được 6 tháng. Cái ngày em mang bầu á, em có ấn tượng gì về điều đó không? Rất là ấn tượng, tại vì mình không có... Trước đó là em có thả vài tháng rồi nhưng mà không có tin gì hết, nên em nghĩ là sẽ rất là lâu thì mình mới có. Tại vì em nghe là bạn bè rồi cũng như một số người xung quanh chia sẻ là thực ra là cũng khó có thai chứ không phải là thả một cái là có liền. Cái ngày mà em biết tin em mang thai thì thực sự là em còn không tin vào cái kết quả đó. Nhưng mà em thấy cái gì để em biết rằng đây là mình có thai nè, nhưng mà mình vẫn không tin là mình có thai nè? Giống như là mình đã mong chờ rất là nhiều rồi nhưng mà mình không có. Cái là thế nào mình quên cái cảm giác đó luôn. Mình cứ nghĩ là thôi chừng nào nó có thì nó có. Cái việc mà bị trễ hàng tháng á là em cũng hay bị. Dạ. Nên là cái lúc đó là cái ngày nếu mà có trễ thì nó cũng là chuyện bình thường. Dạ đúng rồi. Nên là cái lúc mà mình phát hiện có thai là lúc đó là đã là 8 tuần luôn. Em cứ để trễ, em cứ nghĩ là sẽ có thôi chứ không, ý là sẽ có kinh thôi chứ là sẽ không có phải là sẽ có kinh thôi chứ không phải là sẽ có thai thôi. Dạ, đúng rồi. Sẽ có kinh thôi. Rồi sao? Em thấy trễ lâu quá rồi nên là bắt đầu mới kêu chồng đi mua que thử. Sáng hôm đó là em thử buổi sáng là em thấy 2 vạch. Là báo tin cho chồng là chồng tin liền. Chồng kêu là vui quá thế này thế nọ là chồng mừng. Nhưng mà em thì em cứ sợ là cái kết quả nó không chính xác. Cứ sợ là chồng mua cái que dỏm hoặc là không có tốt, hoặc là cái đó không còn đát sử dụng. Nói chung là em kiểm tra hết mọi thứ. Trời, em nghi ngờ cả thế giới. Dạ đúng em. rồi, em nghi ngờ. Thế là khi mà trên đường đi làm trong sáng hôm đó em ghé em mua thêm một cái que nữa. Em đến công ty em thử không một tin lần ông nữa. chồng luôn, không tin que ông chồng đem về luôn. Xong em thử một lần nữa thì nó cũng 2 vạch. Xong em ăn sáng tiếp tục tới buổi trưa đó em vẫn tiếp tục nghi ngờ là cái chỗ tiệm thuốc tây đó bán nói chung là em vẫn sợ là không chính xác nên là em vẫn mua thêm một cái nữa. Là tổng cộng em thử hết 3 lần. Là lần thứ 3 cũng là 2 vạch. Thế thì đến lần thứ 3 em tin chưa? Vẫn chưa tin luôn vậy. Tối đó mới nói chồng là chở đi khám đi. Thì khi mà bác sĩ nói là có thai được 9 tuần rồi thì lúc đó em mới tin. Tính ra là có nghĩa là trên cuộc đời này ai mà lừa được cái bà này á cũng mệt. Không, nhưng mà thực ra là chị lại lấy thấy một vấn đề khác về tâm lý đó là khi chúng ta có một cái thói quen gì đó rồi á, chúng ta rất là dễ bị sập bẫy bởi chính cái thói quen của mình. Bởi vì mình gọi là mình không có chấp nhận một cái sự thay đổi, hoặc là cái việc mà mình cứ quen với một cái suy nghĩ lặp đi lặp lại vì một điều gì đó. Khoảng thời gian khi nào thì chị mới báo tin là mình mang bầu cho cả nhà biết? Em không cho chồng em nói nhà. Lúc mà chở đi khám thai thì kêu là bị mệt nên là đi khám thôi chứ không có dám nói là đi khám thai. Cái là bắt chồng giấu. Thì gần 3 tháng là bắt đầu. Nói chung là cũng không phải là em kể nữa mà là chồng đi khoe hết mọi nơi. Đúng rồi, ông chồng có bình tĩnh được với mấy cái chuyện này. Dạ. Rồi trong quá trình mà chị mang thai thì có giống như là chị dở khóc dở cười xảy ra, giống như là mang thai nghén hay là chuyện gì không ạ? Quá trình mang thai của em thì nói chung là rất là may mắn luôn, là mình không bị nghén gì hết. Chế độ ăn uống của chị lúc đó như thế nào? Chưa có thai là mình cũng đã sợ bị mập rồi, nên là bình thường là ăn cơm cũng rất là ít. Nên là khi mà có nói thai... bị mập, bà nhìn tôi mắt bà rưng rưng vậy á. Mắt bà rưng rưng luôn. Em vẫn ăn uống theo cái chế độ bình thường. Tức là em cũng ăn ít cơm, cố gắng ăn nhiều rau củ, rồi ăn đồ ăn thôi chứ không ăn nhiều tinh bột. Lúc mà em mang bầu 9 tháng thì em tăng khoảng 9 kg. Mà không có một cái món nào được coi là một cái món mà mình cảm thấy thích ăn nó một cách thường xuyên? Em thì vẫn duy trì những cái thói quen ăn uống cũ. Tức là trước khi mang bầu là em đã thích những cái món không có tốt cho sức khỏe, như là mì gói, bánh tráng trộn, mấy món ăn vặt linh tinh á. Trời ơi, trang bổ vậy luôn hả? Xong rồi có bầu vẫn tiếp tục ăn. Mặc dù người mang bầu là em, cho nên là khi mà em ăn như vậy đó thì em có bị phản ứng từ cái đối tác còn lại của em không? Dạ không, em ăn lén không. Thật ra là có một cái chuyện là trong lúc mà siêu âm lúc được 3 tháng á, thì bác sĩ có bảo là cái độ mờ da gáy của bé nó bị cao. Thế là phải đợi 4 tháng để mà chọc ối. Thì là trong khoảng thời gian từ 3 tháng đến 4 tháng nào, nói chung là rất là áp lực và buồn đối với cả gia đình và cả hai vợ chồng luôn. Tại vì là con đầu và cũng là cháu đầu của hai bên nội ngoại luôn. Nên là khi mà bác sĩ giải thích là xác suất bị gì đó, là nói chung là rất là buồn và căng thẳng, lo lắng nữa. Rồi
rồi phải suy nghĩ xem là mình có nên chọc ối hay không để mà biết được kết quả. Và sau khi là tham khảo ý kiến của bạn bè rồi tìm hiểu thông tin trên mạng này nọ thì tụi em đã quyết định là mình sẽ vẫn xét nghiệm chọc ối để mà biết được kết quả. Và cũng rất là may mắn là bé không có sao hết. Chị có chuẩn bị gì trước cho cái việc mà mình sẽ sinh bé không ạ? Cũng chịu khó tìm hiểu nhiều thông tin trên mạng rồi từ bạn bè, rồi cũng đi học những cái lớp học tiền sản này nọ nữa. Dạ, để chuẩn bị kiến thức đón em bé. Kỷ niệm ngày đi sinh của mình là mình bị sinh sớm, tức là mới có 37 tuần thôi là đã có dấu hiệu sinh rồi. Bữa đó là ngày Chủ nhật, nói chung là buổi tối hôm đó là còn mới đi chơi với bạn về luôn. Tại vì thấy cái ngày cũng còn xa nên là rất là thoải mái. Xong lên giường nằm khoảng 1-2 tiếng chuẩn bị ngủ thì bắt đầu nó bị ra nước ối. Bình tĩnh đi vô thay đồ, tắm rửa, soạn đồ đạn này nọ, xong bắt đầu gọi điện thoại. Tại vì chồng em thì hôm đó làm ca đêm, bắt đầu gọi điện thoại cho chồng báo là có dấu hiệu sinh rồi thì chắc là anh xin về đi vô bệnh viện luôn. Em ở tầng 2, ba mẹ chồng em thì ở tầng 1, tức là gọi điện thoại xuống cho ba mẹ chồng nói là bây giờ chắc là phải đưa con vô bệnh viện, con sắp sanh. Mình là người đi sinh mà mình sẽ là người ngồi đợi ba mẹ, trong đó ba mẹ đánh răng, soạn đồ, soạn đạc ở trên, còn mình ngồi dưới mình đợi. Có mấy em chồng ở đó nữa thì mấy em cứ gọi điện thoại thấy taxi lâu đến quá, cứ chạy đến chạy lui, chạy xuôi chạy ngược hối taxi, hỏi chị có sao không chị, ý là thấy mình ngồi đó mà im không lặng không nói gì hết, mà thật ra lúc đó em không có bị đau gì hết. Mọi người trong khi đó rất là lo lắng cho mình thì mình cứ bảo là không chị không sao hết. Đang trên đường đi sinh thì mới phát hiện ra là mình quên mất một cái thứ quan trọng, đó là sổ khám thai. Tại vì trong quá trình mà em mang thai là em đi khám bác sĩ tư ở ngoài, em không có khám cho bệnh viện. Cái đó là quan trọng nhất luôn. Dạ đúng rồi, quan sao? trọng nhất luôn. Em đòi quay về lấy, thế là má chồng em không cho. Má chồng em nói là đi sinh là phải đi một lèo luôn, chứ nếu mà quay lại là có vấn đề này nọ. Nói chung là vậy đó, em không có cho quay lại. Gọi điện thoại cho chồng là kêu chồng chạy về nhà lấy sổ mang đến bệnh viện. Khi mà taxi vừa đến cái cổng cấp cứu á, có 2 cái bác bảo vệ chạy ra đỡ. Rồi tưởng là mình sắp sinh rồi, đã thấy bà quen bầu. rồi, nghiệp vụ. Dạ đúng rồi. Bảo vệ bệnh viện sản mà. Dạ, trong khi đó là mình cứ kêu là không, con không sao hết, để con tự đi. Rồi bắt đầu vô đó nằm khoảng mấy tiếng, tới gần trời sáng là bắt đầu cái cơn đau nó ập tới. Bắt đầu mới cảm nhận được cái cơn đau đẻ nó là như thế nào. Lúc đó có vận dụng được gì về lớp tiền sản? Em quên hết mọi thứ, em không còn nhớ gì hết. Quá rồi hả? Nó khác với em tưởng tượng lắm. Em nghĩ là vô đó thì mọi người sẽ rên là la của những cái bà mà sắp đi đẻ nha. Em vô em thấy mọi người rất là bình thường. Có người thì nằm bấm điện thoại, có người thì nằm ngủ, có người thì ngồi nói chuyện với nhau. Lúc đó em đau quá, em muốn la mà em không dám la luôn, tại vì không ai la hết á. Phá tay ngồi không khí. Đó thấy chưa? Cái tự nhiên cái cộng đồng làm cho mình cảm thấy là mình phải Dạ, kìm đúng nén rồi, phải kìm nén Người ta lại. chưa có nở, người ta chưa có đau, người ta đang nằm đợi. Và lúc đó em chỉ kiếm một cái xó, em vô em ngồi và em cắn quần cắn áo. Nói chung là tại vì đau quá mà mình không có làm được cái gì hết nên là cứ ngồi cắn áo rồi gứt. Em nói là cái áo ở trong bệnh viện là muốn rách với em luôn mà em cắn. Là ngồi đợi khoảng bao lâu thì mình được vào phòng đẻ chị? Mình đợi khoảng chắc là cũng 7-8 tiếng từ buổi sáng cho đến 2-3 giờ trưa là bắt đầu nở đúng 4 phân. Chỉ cần chích cái mũi đó vô thôi là sẽ giảm bớt cái cơn đau á, nghe mọi người nói là như vậy. Và thật sự là chích vô là nói chung là em như là sống lại vậy đó, nó bớt đau liền lập tức luôn. Đó em sinh là em chọn phòng gia đình á, thế là bắt đầu người nhà vào được nói chuyện với mình. Khỏe ơi là khỏe, nằm nói chuyện tâm sự với mẹ với chồng, chỉ đợi tới lúc con chui ra thôi. Thì tới lúc mà nở đủ 9-10 phân thì cái cơn đau nó bắt đầu đau lại á. Lúc đó mình lặn thì bé ra. Đẻ xong rồi còn vui không? Dạ vui chị, tại vì thuốc tê nó vẫn còn. Ẵm bé, mình sờ bé, nói chung là mình làm mọi thứ. Dạ đúng rồi, rất là happy luôn. Cái đưa ra phòng chờ. Đợt đó là bác sĩ cũng không có dặn nên là em cũng không có để ý tới mấy cái vấn đề về sức khỏe, nên là mình thấy mình khỏe. Bắt đầu ngồi dậy, nựng em bé, lấy nước uống, nói chung làm mọi thứ. Và xong bụp một cái, xỉu. Tức là mới sanh xong là mình không có nên ngồi dậy liền, mình không có nên vận động. Mà tại vì lúc đó không biết sao bác sĩ quên kiến thức tiền sản á. Thì bác sĩ mới dặn là không có được đi đâu hết, phải nằm một chỗ. Đó, xong rồi ngủ một đêm là bắt đầu sáng hôm sau là cái chuyện vui nãy chị hỏi đó là bắt đầu thấy vui rồi đó. Là bắt đầu toàn thân đau đớn, em đau chỗ đó rồi em còn đau ngay chỗ cái bụng nữa. Tại lúc mà sinh là cái cô y tá của nhấn bụng á. Trời em nhìn giống như là hôm qua em mới đánh lộn với ai luôn á, tím rồi vàng rồi cục đầy bụng hết luôn. Rồi bắt đầu là nằm bẹp một chỗ không làm được gì hết. Không, ông trời công bằng lắm. Sướng trước thì khổ sau hoặc ngược lại thôi. Cái lúc mà cho con bú thì lại gặp thêm một cái vấn đề nữa, đó là đau ti. Cái bắt đầu là sữa chưa có về. Là vì mình đau nữa, cái đó bắt đầu mình phải đi mua sữa ngoài cho nó bú. Đó.
sữa của mình về ít nên là bắt đầu bé nó bú ít dần, là tầm khoảng 4 tháng rưỡi là em bị hết sữa luôn. Nên là bé bú ngoài hoàn toàn đến bây giờ luôn. Chuyện chăm con sau khi về tới nhà của mình, chăm con là khoảng thời gian khó khăn đối với chị không ạ? Vì mình sinh sống á, là mình vẫn ở nhà bên nhà chồng. Tại vì cái mục đích của việc ở bên nhà chồng á, là do là muốn ở cạnh chồng để mà chồng phụ. Ban ngày thì mẹ em qua chăm sóc, tối thì mẹ em về. Thì bé trong tháng á, mấy ngày đầu thì bé còn ngoan, nhưng mà bắt đầu từ 1 tuần trở đi là bé nó ngủ không có ngoan. Thế là nó cứ khóc và nó đòi ẵm, và mỗi lần nó ngủ là nó phải mình ẵm nó mới ngủ. Tức là không chịu nằm giường, không chịu nằm nôi. Nói chung là mình phải ẵm nó, và nó ngủ rất là ít, tức nghĩa là nó ngủ để đặt nó xuống giường khoảng 10-15 phút và nó khóc, bắt đầu phải ẵm nó lên. Thật ra là trong 1 tháng đó thì là nó vẫn khóc rồi, nhưng mà tại vì có mẹ em chăm, tức là buổi tối em thức em giữ nó, ban ngày mẹ em trông nó thì em ngủ bù lại, nên là sức khỏe vẫn ổn, vẫn cân bằng. Dạ đúng rồi. Bắt đầu ra tháng rồi là mẹ em không có qua chăm nữa, mẹ em có công việc thì mẹ em phải đi làm. Bắt đầu cái thời gian đó mới là thời gian khủng hoảng, tức là phải tự chăm ban ngày và tự chăm ban đêm luôn. Chồng thì phải đi làm, là chồng cũng không phụ được nhiều. Chồng em thì kiểu cũng trẻ con, với lại kiểu không có giỏi trong mấy cái việc chăm sóc em bé hay là việc nhà này nọ. Nói chung thực là ra có ai tự nhiên giỏi đâu cái ai tự gì đó đâu, đúng không? Phải làm mới biết được chứ. mà sợ, cứ nghĩa là ẵm rồi sợ bé đau rồi không đúng cách đó. Nói chung là cứ bé khóc thì cứ nhìn thôi, hoặc là để kêu mẹ dỗ thôi, chứ cũng không có phụ được gì nhiều trong cái giai đoạn đó. Vậy thì lúc đó em có căng thẳng với chồng không? Là kiểu như giận thôi mà im, tức nghĩa là để cho ổng tự thay đổi, coi ổng thấy mình cực như vậy á, ổng có thay đổi hay không. Bắt đầu Kết quả là vẫn bình là thường. không. Dạ, Đó. đúng rồi. Là cái phương án mà em chọn, tức nghĩa là bây giờ phải nói chuyện. Đúng. Dạ đúng rồi, phải kêu thẳng xuống nói chuyện, và bắt đầu khóc lóc kể lể các thể loại mệt mỏi chứ gì khóc đó. luôn hả em? Rồi sao? Dạ đúng rồi, tại ức quá Khóc mà luôn chị. hả? Chồng cũng gọi là tiếp thu và cũng có thay đổi, mặc dù thay đổi cũng một chút ít thôi, nhưng Có mà thay cũng đổi có. là được. Là mừng lắm rồi. Dạ. Cụ thể là thay đổi như thế nào ạ? Chịu khó tập ẵm. Rồi trước ví dụ ẵm một xí thôi mà nó khóc cái là trả mẹ liền, không có chịu khó bế hát hay đi vòng vòng hay là nhúng gì đó. Thì về sau thì cũng chịu khó tập những cái đó. Có nghĩa là con em thích hát ru hả? Nó thích đủ thứ hết á. Nó thích Không có đi, nhỏ xíu thích mà nó biết hát. cảm giác đi vòng vòng rồi Đúng hả chị? rồi, phải ẵm nó đi vòng vòng, hoặc là ẵm mà ngồi một chỗ nó không chịu. Vậy còn về sức khỏe của chị sau khi sinh rồi nó có ổn không ạ? Sau khi sinh là do cũng được là hai bên nội ngoại phụ á, nên là mình cũng khỏe. Chỉ có từ cái giai đoạn mà sau ra tháng là mẹ không còn phụ nữa thì lúc đó là mình hơi mệt thôi. Chứ còn về sức khỏe thì cũng không gặp vấn đề gì đặc biệt lắm. Nói chung là cũng nhanh phục hồi, và nói chung là làm việc nhà rồi cũng rất là bình thường luôn, không có vấn đề gì hết. Mà chỉ có khi mà mình làm việc nhà như vậy, thực ra là bản thân mình thấy là mình khỏe, tức là mình có thể đi lại được rồi, mình có thể là nấu nước, lau nhà, hay mình làm một số việc lặt vặt trong nhà thì mình thấy là mình khỏe, chứ là mình không có thích nằm một chỗ. Nhưng mà khi mà mình làm như vậy thì một số người thấy, kiểu như người trong nhà rồi dì hay là này nọ thấy thì cứ kêu là làm sớm như vậy là không có tốt. Mình làm mình thấy bình thường, nhưng mà tự nhiên người khác nói vào cái mình thấy là nó bất thường. Tức nghĩa là kiểu giống như người ta đang tội nghiệp mình, nhưng người ta kêu mới đẻ có 1 tháng mấy mà sao làm tùm lum chuyện hết rồi, như vậy về sau sẽ bị thế này bị như thế kia. Nói chung là tự nhiên người khác tác động vào cái mình thấy cái việc đó mình cũng hơi tủi thân, kiểu như tại sao mình làm việc nhiều như vậy. Đó. Không, thật ra làm nhiều đôi khi nó cũng nhiều khi là chị chủ quan sức khỏe. Đúng đó. Tại với lại thực ra những cái mà bà dì bà nói là phải sau này thì em mới kiểm chứng được. Chứ còn tại thời điểm đó đúng thật là mình chưa mỏi lưng, mình chưa nhức người. Còn chuyện quan hệ của vợ chồng ấy đó chị, nó có suôn sẻ không ạ? Tại vì cái gì cũng thấy bà bình thường hết luôn á. Thì chủ quan nữa đi. Không, từ cái việc còn cái việc quan trọng đó thì là không bình thường, tức là phải bị cấm. Đúng, trong đời phải có cái gì đó nó khác. Dạ. Ai cấm? Em, tại vì em bị gọi là bị ám ảnh đau. Tức là khi lúc mà hết thuốc tê là cái chỗ đó nó đau, em nói là đau mà hết tháng rồi nó vẫn đau. Thường là sau 1 tháng là mình phải đi khám định kỳ ở bệnh viện á, bị siêu âm bị này nọ, nó lại chạm vào cái vết đau đó nữa, là em tiếp tục bị đau. Nên là bị ám ảnh cái việc đó, nên là dù 2-3 tháng luôn vẫn không thể nào mà tiếp tục, gọi là vừa mệt về thể xác chăm sóc con cái rồi mà thêm bị ám ảnh cái vụ đó đau nữa, nên là cấm tuyệt. Dạ. Thế thì cái phản ứng của đối phương khi bị cấm thì sao em? Chồng em thì cũng kiểu nói chung là cũng kiểu hiểu cho vợ, tức là biết vợ mệt, biết vợ đau, nên là cũng không có gây áp lực hay là cũng không có cằn nhằn gì hết. Thật ra là trong cái giai đoạn này thì mình cũng
có một phần tin tưởng chồng nên là cũng không có nghĩ nhiều tới những cái vấn đề bên ngoài là Không có nghĩ nhiều. Rồi cấm tới bao lâu? Không có nghĩ nhiều. Tức là có nghĩ. Có nghĩ không nhiều. 4 tháng. 4 tháng. 4 tháng sao? Đỡ ám ảnh rồi, đỡ hết sợ rồi đó. Thì cũng bình thường trở lại. Thường trở lại. Dạ, cũng không gặp vấn đề khó khăn. Đối phương thì vui vẻ, còn riêng chị thì sao? Mình thì cũng thấy bình thường, tại vì cái khoảng thời gian 4 tháng là mình Đủ nghĩ phục hồi đủ phục hồi rồi nên là cũng không bị đau hay là bị sợ gì hết. Những bà mẹ kiểu như là kiêng cữ không cho chồng lại gần sau khi sinh, nó có ảnh hưởng tới mối quan hệ của vợ chồng không chị? Chị nghĩ là có, nếu như mà đối phương không có đủ thông cảm và hiểu cho mình. Với lại cái thứ hai đó là cái gọi là cái cơ sở của cái việc mà mình cấm cửa đó đó. Nếu như nó phi lý thì rất là dễ làm cho đối phương phản ứng. Nhưng mà tự chung lại trong câu chuyện của Linh ngày hôm nay á, thì chị nhận ra như vậy là chúng ta có hai nhóm các bà mẹ bỉm sữa. Một bên là không biết gì và ai nói gì cũng nghe. Và khi mà mình nghe nhiều người nói quá cái mình cũng trở nên hỗn loạn. Nhóm thứ hai là nhóm của Linh, là cái gì cũng cố gắng để biết, cái gì cũng cố gắng để cập nhật. Và khi cố gắng cập nhật để biết rồi cái tự nhiên cái mình bất chấp hết tất cả mọi lời khuyên. Cuối cùng chúng ta cần phải trung hòa. Tức là việc mà mình lắng nghe những người có kinh nghiệm đương nhiên là nên. Bản thân mình tự trang bị cho mình cái kiến thức cũng là nên. Nhưng quan trọng nhất vẫn là diễn biến thực tế. Mình đã đến một bỉm sữa nhắn gửi thì chị có gì muốn nhắn gửi? Đầu tiên là muốn nhắn gửi đến các mẹ đang mang bầu sắp sinh á, thì là giống như hồi nãy chị có chia sẻ là mình phải thực sự là phải có tìm hiểu và chia sẻ, gọi là nhận những cái kinh nghiệm từ những người xung quanh. Tốt nhất là mình nên tìm hiểu trước để mình có cái quá trình chuẩn bị cho sinh con, chứ nếu mà không chuẩn bị gì hết thì em nghĩ là sẽ rất là thiệt thòi cho em bé và thiệt thòi cho cả mình, bản thân mình luôn. Điều nhắn gửi thứ hai là em muốn gửi lời cảm ơn đến thứ nhất là mẹ của mình, cảm ơn ba mẹ chồng. Đó là thứ ba rồi đó. Vedette luôn xuất hiện cuối cùng. Đúng và rồi. cuối cùng Vedette cuối Quan cùng. trọng nhất đó là chồng của mình. Cảm ơn chồng là đã lắng nghe những cái ý kiến của vợ và chịu khó thay đổi. Mặc dù là cái sự thay đổi nó ít hơn cái sự kỳ vọng của vợ. Trong thời gian tới là anh thay đổi nữa, sẽ tiếp tục thay đổi để mà có nhiều thời gian dành cho con và gia đình hơn. rất là đáng yêu. Rất là đáng yêu. Và những lời chia sẻ của chị, những lời nhắn gửi của chị cũng đã kết thúc chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta ngày hôm nay rồi. Chương trình được phát sóng vào lúc 15 giờ 20 thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Và nếu như trong trường hợp quá bận rộn thì chúng ta hãy mở YouTube kênh MCV Media hoặc là cổng thông tin Lớp TV để chúng ta xem lại chương trình quý vị nha. Quên, còn những mẹ bỉm sữa nào chúng ta muốn được đăng ký tham gia chương trình thì hãy nhanh tay vào fanpage Gia Đình TV để đăng ký ngay ngày hôm nay nha mọi người. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại. Có rất là nhiều biến chứng trong cái quá trình thai kỳ. Tới tuần thứ 22 tức là siêu âm 4D đấy. Lại nghe một cái tin động trời nữa là bạn đã bị tim bẩm sinh mà thuộc dạng rất là nặng. Thì không biết bạn ấy có vượt qua được hay không? Tim thì không sao, điều trị được. Chat với mẹ bỉm sữa tập 42 sẽ được phát sóng vào lúc 15 giờ 20 thứ bảy ngày 20 tháng 7 2019 trên kênh HTV7.